4 năm rồi Vinh quay lại Melbourne, một trong những thành phố đáng sống nhất trên thế giới. Chào mừng bạn đã quay trở lại với Quang Minh Passport. Bắt đầu hành trình Melbourne lần này, Vinh bay từ Sài Gòn cùng Vietnam Airlines trên khoang thương gia. Với lịch trình di chuyển khá là dày thì điều Vinh cần nhất trong mỗi chuyến bay không phải là quá cầu kỳ, mà là đúng giờ nè, ổn định và đủ thoải mái để khi hạ cánh thì Vinh có thể bắt đầu làm việc ngay. Bây giờ thì mình cùng review qua khoang thương gia một chút ha. Vẫn như mọi khi, ghế ngồi rất là rộng rãi, thoải mái, có đủ không gian để cho mình nghỉ ngơi. Có thể xem phim nè, nghe nhạc hoặc là đọc vài bài trong tạp chí Heritage trước khi ngủ. Sau ly champagne chào đón thì Vinh ăn tối ngay trên máy bay. Và điều làm Vinh thích nhất trong thực đơn là có cả món Việt. Lần này là món mì Quảng. Khi mà mình đi xa được ăn một món rất là Việt Nam như vậy trên chuyến bay, tự nhiên là Vinh cảm thấy dễ chịu hơn nhiều. Không phải lúc nào thì mình cũng cần một trải nghiệm đó quá là xa lạ. Đôi khi thì mình chỉ cần một món ăn quen, một câu chào bằng tiếng Việt là chuyến đi của mình đã nhẹ nhàng hơn rồi. Với những chuyến bay dài thì đối với Vinh điều quan trọng nhất là mình ăn tối xong có thể ngả lưng để ngủ một giấc thật là tử tế. Đặc biệt lần này thì Vinh bay đúng dịp sinh nhật nên còn được team của Vietnam Airlines chuẩn bị cho mình một bất ngờ nho nhỏ rất là dễ thương trên máy bay. Và giữa một lịch trình bận rộn, những chi tiết nhỏ như vậy thôi thì làm Vinh cảm thấy như mình được quan tâm nè, làm hành trình của Vinh đáng nhớ hơn rất là nhiều. Mình cảm ơn mọi người nha. Vậy là sau 8 giờ bay thì Vinh đã đến Melbourne rồi. Và ngày hôm nay thì Vinh rất là vui bởi vì mình được tổ chức sinh nhật ở trên máy bay. Các bạn ở trong team của Vietnam Airlines rất là dễ thương và rất là nhiệt tình. Cảm ơn mọi người đã tổ chức sinh nhật cây nhà lá vườn, các bạn nói như vậy. Cây nhà lá vườn Nhưng mà rất là ấm áp với Vinh ha. Nào, bây giờ thì chúng ta sẽ cùng khám phá Melbourne thôi. Let's go! Nước Úc thì họ kiểm tra khá là kỹ. Các bạn nhớ đến đây là mình điền tờ khai nè. Rồi mình khai báo những cái đồ mình đem theo nha. Gia vị, đồ trái cây, đồ ăn là mình không có được đem vào trong nước Úc. Thịt và các loại thì cũng rất là khó, cho nên mọi người nhớ lưu ý cái việc đó. Đây là hotel của Vinh, Indigo. Indigo này là mới mở nha. Khách sạn của mình là ngay ở trung tâm luôn. 2-3 bên con đường đều là shopping hết. Lâu lắm rồi Vinh mới quay lại Melbourne. Và anh tài xế hồi này anh nói với Vinh là Melbourne bây giờ khác lắm rồi. Khách sạn đẹp quá. Khách sạn này thì rẻ nhất là khoảng 250 đô cho một đêm. Indigo cũng là khách sạn thuộc hệ thống của IHG. IHG mọi người biết bây giờ là có Six Senses, có Intercon. Sài Gòn mình cũng có Indigo. Đây rồi. Morning, I'm good, how are you? Indigo là khách sạn Vinh thấy là rất là xịn, nhưng mà nó rất là trẻ trung. Những cái chi tiết decor thì thường là Vinh sẽ thấy có nhiều cái nghệ thuật, những cái nét màu sắc. Okay, well, I believe this is the additional guest. Yes, please. Phòng của Vinh là 404. Phòng này là view đẹp nhất ở tại khách sạn. Giá khoảng 460 đô một đêm. Nhìn xuống là David Jones. Cái đường này là cái phố đi bộ ngay trung tâm mua sắm. Khách sạn này rất là trung tâm rồi. Vậy là 4 năm rồi Vinh mới có dịp quay lại Melbourne. Và lần này thì cảm giác rất là khác. Vừa quen nè, vừa lạ và vừa có nhiều điều mới hơn để cho Vinh khám phá. Dạo gần đây thì mọi người có thấy là người Việt Nam mình đi du lịch đến Úc nhiều hơn không? Vinh nghĩ cũng khá là dễ hiểu thôi, bởi vì Úc khá gần ở Việt Nam mình, bay không quá xa, lại là một điểm đến an toàn, văn minh, chất lượng sống cao nè. Nên mình đi chơi hay là đi nghỉ dưỡng thì mình nghĩ đều có cảm giác rất là yên tâm. Melbourne thì từ lâu đã được xem là một trong những thành phố đáng sống nhất trên thế giới.
với điểm rất cao về y tế, giáo dục, văn hóa, môi trường và hạ tầng. Thành phố này có một nhịp sống rất là riêng, vừa nghệ thuật, vừa bình yên, vừa hiện đại nhưng vẫn không quá vội vàng. Mình đi vài bước là thấy một quán cà phê xinh, một góc phố có street art, một khu chợ, một nhà hàng mang hương vị từ rất là nhiều nền văn hóa khác nhau. Và Úc hiện tại cũng là một trong những quốc gia rất là đa văn hóa, nên khi đến với Melbourne thì mình cảm nhận được sự pha trộn rất là thú vị giữa nhiều cộng đồng, nhiều món ăn, nhiều ngôn ngữ và nhiều lối sống khác nhau. Trưa nay thì Vinh sẽ theo lịch trình mình ăn ở Taxi Kitchen ngay trung tâm thôi và băng qua những cái con đường mọi người có thể thấy đời sống ở đây nè. Mọi người đi học, đi làm, giờ trưa là rất là đông luôn, rồi tàu, những cái phương tiện công cộng. First day with our brand new cocktail list. Thank you. There's some real must-have on there. I really recommend the soju smash. It's stunning, and also the pandan slipper is really beautiful. We did a tasting with all of our staff on Monday. We had 20 staff here, and they were the two favourites from everyone. So I really recommend. Thank you. Can I try the pandan slippers and the spicy mango? Absolutely, sir. Thank you. Vừa tới nơi là uống rồi. Ở nhà hàng Taxi Kitchen này á, Vinh thấy có cái món cocktail lá dứa. Trời ơi, nó ngon. Vinh thích nhà hàng này bởi vì ngay trung tâm luôn, ở lầu 1 và Vinh nhìn xuống là Federation Square. Mọi người có thể thấy nhịp sống của Melbourne, mọi người tấp nập hối hả. Mình nhìn đây là mình thấy một cái khung cảnh náo nhiệt ở bên dưới luôn và rất là trung tâm. Đồ ăn ở đây là kiểu fusion nha, không có thuần Á cũng không có thuần Âu mà là kiểu sáng tạo lại. Cái món cơm cháy này là nhà hàng tặng, welcome á, không có tính tiền. Vinh thì lát hồi Vinh order thịt vịt rồi gà và những cái món có luôn sashimi nè, thêm một chút sauce hào tươi, rồi bò, tempura, vừa Thái Lan, vừa Nhật, vừa Hoa, vừa Ý, vừa Pháp, các thể loại. Nhưng mà cái điều thích đó là ở đây là mình ăn rồi mình uống cocktail quá là ngon và cái không khí cũng như là cái không gian ở đây mình rất là thích. Đây là món cá tuna, thì tuna đồ sống, ở dưới có rau nha, ở trên thì có jelly và tuna thì là ăn sống rồi. Chút salad kế bên. Đây là món tumbling, món hoa. Và đây là món Nhật tiếp theo, tempura. Wow, hấp dẫn chưa? Còn món sashimi này á, mình nên lấy một ít rau bên này nè. Mình đặt lên trên cái top này. Bởi vì trong này nó có wasabi rồi. Sau đó mình ăn chung cả miếng như thế này sẽ rất là ngon nữa. Ham ăn quên quay là có thiệt nha. Cái món chính lên ngon quá cái mình lo ăn luôn. Bên kia cái món vịt, anh kêu là mình phải bắt chanh chút xíu để chôm. Đây cũng là một trong những cái món best seller của nhà hàng. Ở bên Úc này á, kiểu ăn fusion thì rất là phổ biến. Đa số thì người trẻ đi chơi hay đi hẹn hò với bạn bè thì đều là thích ăn cái kiểu là những cái nhà hàng fusion. Cho tới thời điểm hiện tại thì tất cả những phương tiện công cộng ở tại Melbourne đó, chính phủ đang miễn phí cho tất cả mọi người tới cuối tháng 5 2026 này. Tức là mình đi ở trong thành phố á, những cái điểm gần thì mình sẽ không có phải trả phí. Mình đang băng qua Town Hall, chỗ này hồi xưa là một trong những tòa nhà giàu nhất thế giới. Quay trở lại thời kỳ mà Úc là quốc gia khai thác vàng á, lớn nhất trên thế giới. Đây là Town Hall. Cảm giác mình đi tram thì mình ngắm được thành phố thích hơn. Ngồi xe thì không gian nó nhỏ nhưng mà ở đây là mình đứng hoặc là mình ngồi xong rồi hoàn toàn là đi một cái đường riêng của mình có thể ngắm toàn cảnh thành phố và đến với tất cả những cái điểm trung tâm hết. Cho nên các bạn nếu có cái bản đồ xong mình đi tram miễn phí nè, tới stop rồi leo lên leo xuống thì mình thấy rất là tiện. Đây là dòng sông Yarra. Buổi sáng thì ở Melbourne có cái hoạt động khinh khí cầu nữa. Sáng sớm có thể bay khinh khí cầu hoặc là bay trực thăng từ chỗ này. Cho nên mọi người thấy là Melbourne là một thành phố rất là lý tưởng. Mọi thứ ở ngay trung tâm,
xong rồi là có cái dòng sông thơ mộng hơn. Mình thấy cảm giác mà có sông có nước rất cũng thích hơn. Rồi đó, có văn hóa cũng rất là đậm. Như đi buổi sáng ngày hôm nay mình đi vào những cái chợ trung tâm, mình sẽ thưởng thức đồ địa phương. Người Úc thì họ thích ăn brunch, buổi trưa đi ăn brunch hoặc là đi coffee culture, thì ở đây họ cũng rất là mê cà phê. Đi chợ, đi cà phê, đi hải sản, quá nhiều thứ đi làm thôi, từ từ làm từng cái một. Điểm tham quan đầu tiên của Vinh ngày hôm nay, South Melbourne Market. Xuống tàu cái là mình tới thẳng Food Hall, đấy luôn, có vài bước chân ha. Đây có tiệm bánh mì, cà phê. Theo Vinh thấy thì mình đến đây mình ăn sáng cũng được. So this place has really good nuts. So they have, from Tasmania and different places. Cổ nói với Vinh là các loại đậu ở đây rất là nổi tiếng. Có những cái đậu từ Tasmania, quá nhiều loại. So maybe we'll go the cheese first, Okay. and then we'll do some seafood a little bit further down. Ok. Cổ thì giới thiệu với Vinh là chỗ này là bán cheese. Nãy mình thấy là cheese, hạt rồi olive nè. Đây là những cái loại mà người Úc rất là thích. Và cửa hàng này là một trong những cửa hàng mà có cheese rất là ngon. So với Việt Nam mình đi vào những cái chợ nhỏ thì đây là chợ của trời Tây. Bên phải là thịt nè, bên trái là đồ hải sản. Hải sản đây mình thấy là đông lạnh thôi, chưa thấy hải sản tươi ha. Mình ghé qua quầy hải sản và sẽ ăn một chút seafood, mặc dù là mới ăn sáng nhưng mà thấy hấp dẫn quá cho nên là mình thử tại chỗ luôn. Thật ra thì đi vô chợ mình nghĩ là ngoài mình thấy không khí rồi mình mua đồ rồi mình nấu thì ăn tại chỗ nó cũng là một cái trải nghiệm rất là vui. Giống như mình bày đồ hàng ra mình ăn vậy, mình thấy là vui là chính. Nhưng mà ngon nữa thì là 10 ha. Qua tới khu bên này là có đồ souvenir, đồ handmade, quần áo. Bây giờ mình sẽ có tiết mục thử cheese nha. Đây là một cửa hàng cheese rất là nổi tiếng, tên là Casein. Casein ở trong tiếng Latin tương tự như là chữ phô mai của người Việt Nam mình hay gọi về món này. Phô mai thì cũng bắt nguồn từ tiếng Pháp form, tức là mình form cái chất lỏng thành phô mai rắn về lại, cô đọng lại như thế này. So you can see it's from Western Australia and the little city is called Denmark. Oh, not the Denmark itself. Not the country, the city. There is a city called Denmark. The city. Ở Úc có một city tên là Denmark, Đan Mạch. Và anh chủ thì anh nói là cửa hàng này rất là đặc biệt bởi vì Úc thì nhập khẩu đồ ăn rất là khó. Nhưng mà riêng cửa hàng này thì nhập tất cả các loại cheese từ Ý, từ Pháp và cả cheese của địa phương là Úc nữa. Họ cũng hợp tác với những cái xưởng sản xuất cheese ở trong nước Úc. Cái này là mình ăn rồi xong là uống rượu buổi tối là tuyệt vời. Cửa hàng này bên đi một vòng vòng trong giờ mới quay lại mới được thử chứ rất là đông khách. Đây là loại từ trâu nha, không phải bò nữa. Lần đầu tiên thì mình mới nghe là phô mai làm từ sữa trâu. Đây là loại. Đi ra ngoài là các bạn sẽ thấy thiên đường rau củ và trái cây. Ta-da! Trái cây yêu thích của Vinh, món dưa hấu. Trời ơi, mọi người đi vào đây xem. Họ làm rất là sạch sẽ và ngăn nắp. Loại nào ra loại đó, mà xếp cũng đẹp nữa. Hương thơm ngào ngạt. Wow! Trước đây thì khu chợ này là dành cho người địa phương. Nhưng mà sau này á, bởi vì có những cái gian hàng mà đứng ăn á, nó trở thành một trong những cái hoạt động mà người du khách, tourist rất là thích. Cũng vì chính cái yếu tố đó cho nên chợ này bây giờ đã trở nên nổi tiếng hơn và đông người đến, rồi thêm rất là nhiều, đầy đủ các hoạt động, nhiều gian hàng hơn, trở thành một cái địa điểm mà mình nghĩ là để dành cho mọi người đến trải nghiệm, không chỉ là mình mua thức ăn, mình có thể đến đây ăn tại chỗ rồi đó đi dạo xung quanh, nó cũng là một trong những cái hoạt động rất là thú vị.
Anh nói đây là rosemary với lại tỏi, xong rồi nấu với lại dầu. Vinh chưa có thử qua cái vị này, anh nói mới vừa có hàng ngày hôm qua. Siêu giòn, super crispy. Super crispy. Thank you. Not too salty though. Không có quá mặn. The nice level of salt. Thank you. G'day. Hơi mặn nhẹ thôi, nhưng mà cái mùi rosemary á với lại cái mùi tỏi thì rất là thơm. Thank you. Đây là mật ong với lại pine. Cái hoạt động mà thử mật ong đây thì Vinh khá là thích. Vô tình là Vinh đang uống nước cam, cho nên là những cái vị mật ong á nãy giờ là đi chung với nước cam rất là ngon. Và rõ ràng khi mà mình thử thì họ sẽ cho mình rất là nhiều loại mật ong khác nhau, kết hợp với các loại trái cây và những cái cây địa phương chỉ có tại Úc thôi, thì họ làm nên cái vị mật ong đi chung với cái cây đó rất là hay. Và cái cửa hàng ở đây á, mọi người khen bởi vì mọi người nhìn xem là xung quanh á, hoàn toàn là những cái đồ mà họ sử dụng ở trong tiệm á, rất là thân thiện với môi trường. Cổ hỏi là Vinh đang có bị đau họng hay gì không, cổ cho Vinh thử thêm một cái loại mật ong với lại gừng, sẽ giúp cho cổ họng của mình khi mà mình ví dụ như đang có cảm hay là ho thì nó sẽ làm cho mình cảm thấy đỡ hơn, tốt hơn nha. Ngoài mật ong thì cửa hàng là chuyên khoai tây, tất cả các loại khoai tây khác nhau và cũng nhập từ rất là nhiều nơi trên thế giới. Cổ có cái khoai tây tím mà rất là lạ không? Đây là cái cửa hàng khoai tây mà có nhiều loại khoai tây nhất ở tại Úc. Cổ tự tin khi nói về điều đó. Cổ nói là cổ có gần 30 loại khoai tây khác nhau. Có Mỹ nè, có từ Anh nè. Và đây là cái potato màu đỏ. Tiệm này là 15 năm rồi. But not every store in Australia has these. Does that make sense? Like we're different. Không phải là cửa hàng nào ở Úc cũng có cái kiểu và bán nhiều loại khoai tây như thế này. Wow. They're really cool. South Melbourne Market là một trong những khu chợ lâu đời và nổi tiếng nhất ở Melbourne. Thành lập từ năm 1867, tính ra là đã hơn 150 năm tuổi, phải được xem là khu chợ hoạt động liên tục lâu đời nhất ở Melbourne. Đây không chỉ là nơi người dân đi mua thực phẩm hàng ngày, mà mọi người có thể đến ăn sáng, uống cà phê, mua đồ tươi, trò chuyện, gặp gỡ hay là cảm nhận nhịp sống địa phương. Nói chung là nếu mà bạn muốn hiểu người Melbourne ăn gì, mua gì, sống như thế nào vào cuối tuần thì mình đi chợ này là một cách rất là hay. Và mọi người lưu ý là South Melbourne Market chỉ mở một số ngày trong tuần thôi nha. Thứ Tư, thứ Sáu, thứ Bảy và Chủ nhật, bắt đầu từ 8 giờ sáng. Nên nếu mọi người có lịch đi Melbourne thì mình nhớ canh ngày, chứ không phải là lúc nào ghé qua cũng có mở cửa nha. Rồi, kết thúc cái tour chợ hôm nay, Vinh sẽ ngồi xuống và uống cà phê. Văn hóa uống cà phê của người Úc thì cũng rất là đa dạng và họ rất là thích uống cà phê. Cứ mỗi một góc đường là các bạn sẽ thấy những quán cà phê nhỏ nhỏ xinh xinh. Vinh đang thưởng thức một cái món cũng khá là signature của tiệm này. Và uống thì thấy nó nhẹ nhàng, hợp gu của Vinh, cũng không có quá đậm. Buổi chiều thì Vinh tiếp tục với một trải nghiệm rất là đúng tinh thần Melbourne, cùng với Walk Melbourne Tour. Tour này thì không phải kiểu là mình chỉ đi ngắm thành phố đẹp ở những đại lộ, mà cái duyên rồi Vinh nghĩ nó nằm ở những cái con phố, những cái con hẻm nhỏ, arcade cổ nè, những tòa nhà cũ và những quán cà phê giấu mình sau một lối đi rất là bé. Và Walk Melbourne gọi đây là cách kể chuyện về thành phố thông qua đồ ăn, cà phê, lịch sử và những góc mà nếu mà tự đi có nhiều khi mình sẽ lướt qua và mình không có để ý. Nó dễ hiểu là mình vừa đi bộ, vừa ăn và vừa nghe kể chuyện về thành phố. Khi mà đi qua những nơi này thì Vinh mới hiểu là vì sao Melbourne không có cần quá hào nhoáng nhưng mà vẫn rất là có sức hút riêng. Vì thành phố này có nhiều lớp lịch sử nè, kiến trúc, nghệ thuật, ẩm thực và đời sống hiện đại chồng lên nhau rất là thú vị. Building này là building shopping lâu đời nhất ở tại Úc luôn, 1868. Today's a very nice day. Khi các bạn đi tham quan cái khu arcade này mình nhớ là ngắm cái kiến trúc ở trên trần, bởi vì đây là stained glass. Rồi ở trên trần cũng là kính, mình có thể nhìn ánh sáng trời hoặc là kể cả mưa xuống cũng thấy đẹp. Bình thường thì Vinh đi thì cũng nhìn ở dưới này thôi shopping, nhưng mà khi mà được ảnh nói, được ảnh kể cái câu chuyện nghe ở đây mình cảm thấy cũng thích hơn. Mình nhìn lên trời đó,
cái trang trí đó nó rất là đẹp và nó rất là đặc trưng cổ điển của Úc. Anh nói cái này là cái macaron mà người chủ là đi tới Pháp học rồi về đây mở, và một trong những cái điểm ăn macaron mà anh thích nhất ở tại city này. Rồi Have any flavour you want? always salted caramel for me, always. Fair enough. They've got the salt My favourite. right there. Vinh thì Vinh thích nhất cái vị salted caramel. Bình thường là có cái vị gin with tonic, nhưng mà hôm nay không có gin with tonic nữa, kiểu như họ làm season thôi. Và hôm nay thì Vinh có margarita, màu này rất là xinh. Thank you. Luôn luôn là salted caramel cái vị mà Vinh thích nhất. Cheers. Cheers. Thank you. So lovely. Melbourne thì có hơn 1.000 tiệm cà phê nhỏ nhỏ khác nhau. Và đây là cái hiệu Bench Coffee. Anh hướng dẫn viên, người bản xứ, ảnh giới thiệu cho Vinh là theo ảnh là một trong những tiệm mà ngon nhất ở tại Melbourne. Và họ có cái special đó là Melbourne Coffee, thì Vinh sẽ thử cái đó ngày hôm nay. Vinh thì không có rành cà phê lắm đâu, nhưng mà anh giải thích thêm á, anh nói là người Melbourne thì rất là quan tâm đến việc uống cà phê. Một ngày thì họ có thể uống đến 4 đến 5 ly, nhưng mà họ thực sự quan tâm đến cái chất lượng. Ví dụ như là cái cà phê ngày hôm nay á, là bao nhiêu percent là từ Colombia, rồi bao nhiêu percent là đến từ Ethiopia. Và cái này thì họ sẽ được ghi rõ ở trên bao bì, là tùy theo cái gu của mình uống mình sẽ chọn. Rồi, cái này mà mình đi sâu nó cũng cầu kỳ ha. Các bạn nếu mà biết thông tin về cà phê ngon thì nhớ chỉ thêm cho Vinh nha. Vinh thì không có rành lắm đâu. Yes. Trước khi mà mình uống cà phê mà để cho ngon nhất thì mình phải uống sparkling trước. Uống nước khoáng có ga, chắc là để thanh lọc và chuẩn bị thưởng thức cái ly cà phê. Xong rồi Vinh order, Vinh cầm đi. Tại vì tranh thủ thời gian để mà mình còn đi điểm khác để tham quan nữa. Thì nói về cái cà phê ở đây, cái ly của Vinh tên là Magic Coffee, chỗ Bench hồi nãy ha. Và cái vị của nó, để Vinh dùng từ sao mà diễn tả đúng nhất để mọi người hiểu nha. Nó có nhiều tầng, đó, nó không có nhạt nhòa, đậm đà, thơm. Nhưng mà khi uống vào á, mình sẽ không có cảm giác bị sốc hay là bị quá nặng. Thì tất nhiên là mình nghĩ là cà phê thì sẽ cũng theo gu của từng người. Nhưng mà đây là một ly cà phê ngon. Bây giờ mình sẽ thử ăn skewer là thịt nướng, nhưng mà thịt kangaroo. Đây là món ăn rất là Úc rồi ha. Ảnh thì anh nói là người Úc thì họ không có ăn mỗi ngày đâu, nhưng mà đây cũng là biểu tượng của nước Úc, cho nên là mình là du khách đến đây thì mình nên thử. Bây giờ mình sẽ thử hai cái loại thịt đặc trưng nhất của nước Úc, đó là thịt đà điểu và thịt kangaroo. Đây là thịt đà điểu nha, đây là kangaroo. I love it. Really nice. Good. Nhà hàng này làm có thêm burger, mà tại Vinh ăn no quá rồi, Vinh ăn không nổi nữa. Vinh ăn cái skewer này thôi. Thịt con đà điểu mà Úc cũng ngon, con emu. Trên cái biểu tượng của nước Úc á, bên trái là kangaroo, bên phải là đà điểu Úc, emu. Còn ở Vinh cũng mới biết thôi. Đây là hai loại thịt đó. Ăn cũng tương tự nhau thôi, nhưng mà mình thấy mềm hơn một số loại thịt bò luôn nha. Cái con mà đà điểu hồi nãy là không phải ai cũng ăn, không phải là ở đâu cũng có. Kể cả người Úc họ cũng rất ít khi ăn cái món đó. Nhưng mà thiệt nha, cũng là một cái nên thử. Nãy mình ăn xong thấy vẫn thích, mà không có bụng để ăn nhiều thôi. Bây giờ mình thử sô-cô-la. Sô-cô-la đây là không có đắng nha, rất là đậm đặc. 70% sô-cô-la, 30% cacao. Có một chút ngọt ngào trong đời mình rồi. Cái bánh sô-cô-la này thấy hấp dẫn nè. Nếu bạn là một người thích sô-cô-la thì Vinh recommend là mình đến tiệm này nha. Mới ngày hôm nay là mình đi nguyên một cái tour ẩm thực ở Melbourne.
nhờ đi với những người địa phương á, thì Vinh có thêm kinh nghiệm nè, cũng có thêm những cái trải nghiệm đó rất là khác, ăn những cái món mà nào giờ Vinh chưa biết. Chứ nếu như mình đi bình thường á, thì mình cũng sẽ search ha, nhưng mà Vinh thấy có thêm cái ý kiến của người bản xứ khi mà họ sống ở đây lâu năm á, thì tất nhiên là họ cũng sẽ có những cái địa điểm mà họ thích và rành để chỉ cho mình. Tất nhiên là Vinh là người châu Á, những cái đồ ăn này thì Vinh không có ăn mỗi ngày ha, nhưng mà Vinh đi thì Vinh thấy rất là hay. Nếu mà đi du lịch thì đúng nghĩa là mình được trải nghiệm những cái điều mà nó rất là bản xứ, rất là bản địa, thì cái điều đó là Vinh cảm thấy là mình tâm đắc nhất, thích nhất khi đi du lịch là mình được trải nghiệm văn hóa và ẩm thực của địa phương. Trà mùi sô-cô-la vô cùng lạ. Đây là cái vỏ của sô-cô-la, khi mà họ sản xuất đó, họ cũng không có muốn phí, cho nên là sẽ nghiền nát cái vỏ ra để làm thành trà sô-cô-la. Khi mình uống cái này á, là mình không có phải là ăn sô-cô-la nữa, vẫn có cái mùi sô-cô-la như cảm giác như là mình đang uống trà. Wow, I like it. Và đây là cái tour chính của Vinh á. Vinh bắt đầu từ cái block này là tòa nhà H&M, mọi người thấy một cái tòa nhà cổ. Và bên cạnh là một cái building của Maya màu trắng, rất là tôn vinh cái tòa nhà cổ này lên. Xong mình đi một vòng vào trong các khu local, những cái arcade. Đi một vòng như vậy thôi là Vinh thấy cũng rất là nhiều điều để mình khám phá rồi. Riêng cái góc này chụp thì Vinh thấy siêu đẹp luôn, cho nên là Vinh recommend mọi người ngay đường này. Chỗ này là đường Burke nè, rồi cross với lại Elizabeth. Kết thúc tour ngày hôm nay thì Vinh sẽ uống một ly để refresh lại. Đây là Lemon Lime Bitter, một nước uống rất là phổ biến của người Úc. Mình có thể uống cái ly này sau khi mình uống quá nhiều rượu, hoặc là cũng có thể trước khi mình uống rượu. Đây là người local chỉ cho Vinh đó. Thank you so much. Cheers. Yes. Yeah. Thank you. Buổi tối ngày thứ hai thì Vinh sẽ ăn ở Farmer Daughter. Đây là nhà hàng với phong cách của Victorian. Ở đây sẽ có những món đặc trưng nhất của người bản xứ. Đây Vinh ăn bò nè, ăn cá, ăn mấy cái món entry là có carpaccio là cá sống ha, rồi xong rồi có những cái topping sauce, dầu ô liu, và đây là salad với lại phô mai, nhưng mà bên kêu cái loại beetroot là củ dền. Ngày hôm nay là một cái ngày mà mình full ăn đồ ăn và ẩm thực của Melbourne luôn á. Nhà hàng này thì Vinh thích cái không gian kiểu cũng bình thường nhưng mà có gu dễ thương, lý tưởng cho mình hẹn hò hoặc là đi với cùng nhóm bạn. Phần main course thấy thơm lừng luôn, đem lên cái là muốn ăn liền. Mình kêu bò nha, bò ở đây cũng có rất là nhiều loại, từ Wagyu cho tới rib eye, rồi sirloin, rồi cái này là mình có cá, và đây là một loại rau củ chiên nha. Ok, bon appetit. Đây là ngày của Vinh ở tại Yarra Valley. Và lần này quay lại thì Vinh sẽ đi chuyến tàu này, chuyến tàu Heritage, và ngắm cảnh. Này Vinh đi khoảng 1 tiếng đồng hồ thì Vinh sẽ đến cái trạm tiếp theo. Bình thường thì người ta sẽ đi 2 tiếng đi về, là cái tour này 2 tiếng, nhưng mà Vinh thì ngày hôm nay là có xe riêng cho nên là Vinh chỉ cần đi 1 tiếng thôi để tới trạm tiếp theo thì mình đi tiếp. Hoạt động này thì cũng khá là hot ha, cho nên là mọi người nhớ là mình booking online trước, rồi đến để mình pick up vé thì sẽ easy hơn. Ngày hôm nay thì Vinh sẽ rời trung tâm Melbourne để đi về phía Yarra Valley, một trong những vùng ngoại ô rất là nổi tiếng của bang Victoria. Và từ Melbourne thì Vinh sẽ chạy khoảng 50 phút thôi, nhưng cảm giác như là mình bước sang một nhịp sống khác hẳn. Yên tĩnh hơn nè, nhiều cây xanh hơn với những ngọn đồi, có những vườn nho, những con đường rất là điện ảnh. Điểm đầu tiên trong ngày hôm nay là Vinh sẽ đi Puffing Billy Steam Train, tuyến tàu hơi nước cổ nổi tiếng của Victoria. Đây được xem là một trong những tuyến đường sắt hơi nước được bảo tồn đẹp nhất thế giới. Chuyến tàu sẽ đi qua khu Dandenong Ranges, băng qua rừng cây, cầu gỗ, những thị trấn rất là nhỏ xinh như là Belgrave nè, Menzies Creek, Emerald. Cảm giác giống như được quay lại một Melbourne rất là xa xưa, chậm hơn và thơ hơn.
trên tàu á, mình có thể ngồi đưa cái chân ra ngoài. Mình thấy ai cũng làm như vậy hết, mình được phép nha. Đây nè, mấy em bé đồ vui tung tăng luôn. Đây là không khí xung quanh Vinh lúc này, mọi người rất là hào hứng chụp hình quay phim. Sau đó thì Vinh ghé qua St. Hubert's Estate để ăn trưa. Đây là một trong những winery lâu đời của vùng Yarra Valley, được thành lập từ năm 1862. Không gian ở đây Vinh thấy rất là dễ chịu nè, kiểu vừa hiện đại vừa gần gũi với thiên nhiên. Yarra Valley vốn là nổi tiếng với rượu vang với khí hậu mát, nên mình đến đây ăn trưa giữa vườn nho là một trải nghiệm rất là Melbourne countryside. Ở Yarra Valley thì có rất là nhiều những cái khu winery nổi tiếng và người ta đến đây là để thưởng thức rượu vang. Có thật nhiều thời gian để mà mình thư giãn. Vinh thì sau khi đi chuyến tàu rất là thú vị buổi sáng nay thì Vinh đến một cái winery để ăn trưa và cũng có wine tasting ha. Ở dưới nhà hàng á là họ có nguyên cái gallery. Mọi không gian phía bên ngoài thì mình thấy là nó rất là xanh mát. Ở bên trong này là có nghệ thuật nè, có đồ ăn ngon, có rượu vang. Quả thực là một nơi rất là lý tưởng để mọi người có thể đến đây. Vinh thì Vinh thấy là hơi tiếc bởi vì hôm nay đi có mấy tiếng đồng hồ ở Yarra Valley thôi. Vinh chỗ này á, phải spend cả ngày á, thì Vinh sẽ thích hơn. Sau khi ăn trưa thì Vinh sẽ ghé một cái điểm rất là thú vị, đó là Formula Gin. Đây là thương hiệu gin thủ công rất là nổi tiếng của Úc, từng được quốc tế công nhận rất là nhiều lần. Và không gian distillery ở đây mở cho khách đến tasting, thử các loại gin, cocktail, hoặc đơn giản là mình ngồi chill một chút sau buổi trưa. Hoi An, I love Hoi An. Tell me your favorite. Hoi An, I loved Hoi An. It was beautiful. But we loved all of the places there. When I think about Vietnam, one of my favorite stories is, as you know, when you are crossing the road, the traffic just goes around you. Did you video it? No, I didn't, but I was very nervous. And so my wife and I... Bây giờ thì Vinh có nói chuyện với ông thì ông nói là ông đã từng đến Việt Nam rồi, thì ông rất là yêu thích Việt Nam mình, đặc biệt là đồ ăn Việt Nam. Thì ông đã đi Hội An rồi thì ông thích nhất Hội An. Có đi qua Hà Nội, Hạ Long, Hội An, Đà Nẵng, Phú Quốc, Sài Gòn, ông đi rất là nhiều ha, nhưng mà ông thích Hội An nhất. Trong đây là những cái nguyên vật liệu để mà làm nên những cái loại gin nổi tiếng nhất ở đây. Vinh ngửi, ông cho Vinh ngửi qua từng cái hương vị thì Vinh cảm thấy nó rất là đặc biệt. Mỗi một cái hương vị nó đều có một cái nét riêng và đó là cái cách mà họ sẽ sử dụng cho từng cái loại chai gin riêng thì nó sẽ có những cái mùi hương nào đặc biệt nhất. Ví dụ như ở đây là có cái Rare Gin đầu tiên, chai này thì là nồng độ là 41,8 nha. Đó thì nó rất là, nói chung là mạnh á, bởi vì gin thì từ 36 cho tới là trên khoảng 50-60% độ cồn mới là loại gin ngon. Là thông thường các loại gin này như vậy. Ở đây là Navy Strength là cái loại gin cũng rất là được yêu thích. Vinh thì cá nhân Vinh ngày hôm nay thì Vinh sẽ thích Olive nhất và cái Yuzu là cái chai mà gin ở đây collab với lại Nhật Bản. Thì hai cái mùi đó là cá nhân Vinh thấy nó vừa phải. Còn cái chai nhiều giải thưởng kia thì rất là ngon nhưng mà nó siêu mạnh. Wine. We just get Shiraz grapes. And we soak the grapes in our red. Cái chai gin cuối này á, dễ uống nha, chai này nó ngọt. Nó là dễ uống, lúc mà uống vô thì nó ngọt bởi vì nó có cái vị nho của Shiraz. Không phải là làm từ cái rượu Shiraz mà là cái giống nho Shiraz. Chai này uống là ngọt nhất trong nãy giờ. Nhưng mà đây là cái chai bán rất là đắt. Hồi xưa thì là sản xuất ít nhưng mà bây giờ thì họ sẽ xuất vào khoảng 400.000 chai một năm để bán ở trong nước Úc, là được yêu thích rất là nhiều. Vinh cũng thích chai này, nhưng mà cái này là một loại gin đặc biệt bởi vì nó ngọt. Còn nếu mà theo cái hương vị truyền thống thì Vinh nghĩ là Vinh vẫn thích cái chai Olive kia với là cái Yuzu nãy. Còn cái này thì vui, cái này mới vui. Và cuối ngày hôm nay thì Vinh ghé Rainer's Orchard, một trong những vườn trái cây boutique ở Yarra Valley.
Ở đây trồng hơn 450 giống trái cây khác nhau, từ đào, mận mơ cho tới những loại lạ hơn như là ổi nè, rồi bưởi nè. Điều đặc biệt là gần như ngày nào trong năm cũng có trái cây để mình thử. Và đến đây thì mình sẽ ngồi trên một cái chiếc xe tractor, kiểu mình ngồi xe đi quanh vườn và thưởng thức trái cây ngay tại chỗ. Và đó là một ngày Vinh rời khỏi thành phố nhưng lại thấy Melbourne rộng hơn rất là nhiều. Không chỉ có cà phê, laneway hay là những con phố nghệ thuật, mà ở đây còn có cả rừng, vườn nho, tàu hơi nước, gin và những nông trại rất là dễ thương như thế này. Wow. Trái fig. Actually, they are extremely healthy, as with most of the fruits. A lot of fruits have some different health benefits. But figs are great. Đây, cây fig đây. Ví dụ như cái trái này là mình thấy nó chuyển sang cái màu đậm hơn là mình có thể hái. Thấy cưng. Pear trees, but a lot of pears one in season. Giống vậy luôn. Also, for which season, you get different varieties of fruits as well. Mình nghĩ hoạt động này gia đình đi sẽ rất là thích. Mấy bé nè, mấy bác nữa thì hái trái cây ăn tại chỗ luôn. Organic. Đây là ngày thứ tư và Vinh đi Phillip Island. Trên đường đi là Vinh sẽ ăn những cái nhà hàng local. Và đây là những cái loại đồ ăn mà Vinh dùng bữa để mọi người thấy là mình đi du lịch ở Úc. Mình ăn đồ địa phương sẽ như thế nào nha. Món Tây đúng nghĩa luôn. Đây là bánh pie thịt bò. Bên trong là thịt bò, ở ngoài là lớp bánh mì chiên. Rồi đây là món ravioli với lại bí đỏ. Và món calamari. Calamari thì mình thấy là ở đâu cũng có đó, nhà hàng nào rất là dễ ăn. Ngoài ra thì có kiểu như là pizza hay là fish and chips. Đây bên kia cái salad dưa hấu thấy cũng hấp dẫn, dưa hấu ở Úc rất là ngon. Và mọi người biết sao, có một cái điều mà Vinh rất là thích khi đi đến Úc, đó là mọi người không có sử dụng ống hút nhựa. Tất cả ở đây mọi người đều rất là bảo vệ môi trường và sử dụng cũng là ly thủy tinh, chai thủy tinh đựng nước, không có xài nhựa ha. Và có một loại nước uống Vinh rất là thích khi mà đi đến Úc, đó là ginger beer. Có loại alcohol và không có alcohol. Ngày hôm nay thì Vinh uống cái loại không có rượu tại buổi trưa, nhưng mà cái nước này càng uống càng ghiền lắm. Đi Úc các bạn nhớ kêu ginger beer nha. Ăn trưa xong á, kế bên là có một cái khu dành cho các bé chơi. Ở bên này là vậy đó. Con nít thì rất là sướng và có rất là nhiều hoạt động. Cái này là Vinh đang đi kiểu nghiêng nha. Nhà này. Wow! Oh my god! It's crazy! Oh my god! Oh, I want to do it again. I know, it's good, it's good. Thank you. Look at your hair. Abracadabra! Oh! Good one. Vui quá. Nãy giờ Vinh thử mấy cái môn mà nào giờ chưa bao giờ thử, nhưng mà hơi bất ngờ bị vui như vậy. Open sesame. Wow, it's open now. Push. Hey. Trời ơi, cô hướng dẫn viên là cổ chơi Vinh một vố nha. Tại Vinh đâu có biết đi vô chỗ này là nó cảm giác mạnh dữ vậy đâu. Nhưng mà thiệt sự chỗ này là dành cho con nít thôi, mà Vinh đi vào thì Vinh cũng chơi mấy món, rồi có nhà ma ở trong nữa. Xong là cũng khá là bất ngờ, nhưng mà chỗ này rất là thú vị nha. Mọi người nhớ là trên đường đi Phillip Island có cái chỗ là Amazing Things. Đó, viết như vậy, cái logo như vậy đó. Đi vào trong này thì Vinh nghĩ là các bé, kể cả người lớn, mình cũng sẽ có một cái khoảng thời gian vô cùng là xả stress, rất là vui.
Hôm nay ở Phillip Island thì hoạt động đầu tiên của Vinh là thử go-kart ngay tại Phillip Island Grand Prix Circuit. Điều thú vị là đường đua go-kart này nằm kế bên khu Grand Prix Circuit nổi tiếng của đảo Phillip, một trong những địa điểm gắn với motorsport rất là mạnh ở Úc. Vinh đi tới chỗ này chơi go-kart và đây là bảng giá nha, 10 phút cho một người là 45 đô Úc, 2 người thì 80 và 3 người thì 100 đô. Các bạn nhỏ vẫn chơi được nha, từ 5 đến 15 tuổi là 13 đồng 60 cho một bé. Và cái chỗ này Vinh thấy siêu đẹp luôn, rộng rãi, sạch sẽ, có trưng bày những chiếc xe cổ nữa và những chiếc xe có trong các cuộc thi đua xe của Grand Prix. Cảm giác không chỉ là mình đi xe giải trí bình thường ha, mà giống như là mình đang nhập vai vào một tay đua xịn. Đường go-kart ở đây thì dài khoảng 750m, được thiết kế như là một phiên bản thu nhỏ của đường đua Grand Prix. Mà mình vừa lái xe nè, vừa nhìn ra không gian rất là rộng bên cạnh bờ biển nữa thì mình thấy địa hình ở đây rất là đặc biệt và rất là hấp dẫn. Đặc biệt là với những ai thích tốc độ nhưng vẫn muốn hoạt động vui, an toàn và dễ tham gia. Sau khi đã xả năng lượng cùng với go-kart thì buổi tối ở Phillip Island là một trải nghiệm rất là nổi tiếng, đó là Penguin Parade. Đây gần như là một hoạt động must-see khi mình đến với Phillip Island. Vào lúc hoàng hôn, những chú Little Penguins, những loài chim cánh cụt nhỏ nhất trên thế giới, sẽ từ biển quay trở về tổ sau một ngày đi kiếm ăn. Cả đàn thì đi lạch bạch trên bãi cát rồi mang theo các đối nhỏ để trở về khu vực sinh sống của mình. Đây là số chim cánh cụt trình diễn hôm qua, tức là tới được 838 chim cánh cụt. Ở đây họ đếm được ha. Và lúc mà đến là 6 giờ 3 phút chiều hôm qua. Và tối nay thì sẽ trông chờ đàn chim cánh cụt sẽ đến vào lúc 6 giờ tối. Hello. Ví dụ như là giờ mình xem thì sẽ bắt đầu khoảng 6 giờ, nhưng mà Vinh nghĩ là mọi người nên tranh thủ đến sớm một chút xíu để mình ngắm hoàng hôn và mình đi dạo phía bên ngoài này. Mình thấy khung cảnh rất là yên bình. Wow, mình thích lắm luôn. Bữa giờ thì mình đi city rồi, thì hôm nay là mình có một cái ngày trải nghiệm vùng countryside, đặc biệt là ngay biển nữa, rất là khác biệt. Không khí trong lành, rồi Vinh đi và thực sự là đầu óc của Vinh bây giờ nhìn thiên nhiên á là Vinh được sạc lại năng lượng và Vinh cảm thấy thực sự là mình được relax nhiều hơn. Có 3 khu thì giá vé sẽ khác nhau, bắt đầu từ khoảng 35 đồng, còn Vinh thì đi vào khu vực VIP hơn là 103 đồng cho một chỗ ngồi mình xem chim cánh cụt. Và bắt đầu từ 6 giờ thì chim cánh cụt sẽ đổ về ha, thì lúc đó là không có chụp hình, không có quay phim nữa, hoàn toàn là mình sẽ ngưng cái việc đó. Cái đó là cái luật ở đây. Mình có thể xem đến bao lâu thì tùy ý của mình thích. Có 2 tầng, đây là tầng ở dưới thì tại vì hôm nay là Vinh sợ trời mưa á, cho nên cô hướng dẫn viên là cổ book cho Vinh cái chỗ ở dưới. Ở dưới thì mình sẽ có luôn cái khung kiến như thế này, mình thấy được đàn chim cánh cụt đi qua luôn. Ở đây thì màn hình chiếu sẽ live trực tiếp cho mình xem khi mà chim cánh cụt về nhà. Và cái lý do mà nãy Vinh hỏi là không có cho quay phim mà chụp hình thì cũng đúng, bởi vì khi mình chụp hình quay phim sẽ có ánh đèn flash sẽ ảnh hưởng đến mắt của chim cánh cụt. Với lại là nhiều người mà cùng làm một lúc vậy thì thực sự là chúng cũng sẽ hoảng sợ, cho nên cái cách mình không quay phim chụp hình là mình bảo vệ chim cánh cụt. Mình thấy cũng hợp lý, nên là đến đây là cũng là một trải nghiệm, và các bạn đến đây thì mình sẽ hoàn toàn mình có thể xem chim cánh cụt mà cũng không có bị cái chuyện quay phim chụp hình làm cho mình bị phân tâm nhiều quá. Nhưng mà thiệt sự nha, thiệt sự Vinh nghĩ là nếu mà thời tiết đẹp á thì mình ngồi phía trên, các bạn book phía trên xem sẽ đẹp hơn là ngồi ở dưới. Do hôm nay là sợ trời mưa cho nên là Vinh mới book ở dưới, chứ bình thường là view trên kia là đỉnh hơn nha. Một vài tips khi các bạn đi Penguin Parade nha là mình nên mặc thật ấm, bởi vì Phillip Island buổi tối là có gió biển á, cho nên là mình sẽ cảm thấy lạnh rất là rõ, nhất là lúc mình ngồi chờ hoàng hôn. Đến với hoạt động này thì mình rất là thích, bởi vì nó không chỉ dễ thương mà còn mang ý nghĩa bảo tồn nữa. Mỗi lượt khách đến với Penguin Parade đều đóng góp một phần hỗ trợ cho các hoạt động nghiên cứu, giáo dục và bảo vệ môi trường sống tự nhiên của Phillip Island. Nếu ban ngày Phillip Island dành cho mình cảm giác năng động với go-kart thì buổi tối là dịu dàng với lại Penguin Parade. Một ngày vừa có tốc độ, vừa có thiên nhiên và vừa có những khoảnh khắc rất là Úc là đáng nhớ. Xem Penguin xong á là mình có cái shop souvenir, mấy cái đồ toàn là Penguin. Sao mà thấy cưng quá vậy ta, mập mập lùng lùng ì ạch.
Rồi Phillip Island thì hôm nay Vinh sẽ đi đến Mornington Peninsula. Đây là một bán đảo nằm ở phía nam của thành phố, rất là nổi tiếng với biển và những ngôi làng nhỏ ven biển, winery nè, suối nước nóng và nhịp sống rất là thư giãn. Và từ Melbourne nếu đi xuống đây thì mất khoảng hơn 1 giờ lái xe thôi, nên rất là hợp cho một day trip. Sáng mình rời đi thành phố, tối mình vẫn có thể quay lại. Mình đang ở Private Zoo, chỗ này tên là Moonlit, để mình đi xem kangaroo nè và các động vật ở Úc. Biết hôm nay sinh nhật tôi không? Nằm y ra vậy. Đây là Annabelle nha. Annabelle ơi, hát Happy Birthday chú Vinh đi. Điểm đầu tiên trong ngày của Vinh ngày hôm nay là Moonlit Sanctuary, một khu bảo tồn động vật bản địa của Úc. Nơi này từng thắng giải du lịch sinh thái của bang Victoria và nổi tiếng vì cho khách trải nghiệm rất gần với các loài động vật Úc, nhưng vẫn theo tinh thần bảo tồn. Ở đây thì mình có thể giao lưu dễ dàng với kangaroo nè và nhiều loại động vật bản địa khác nữa. Các bạn sẽ đi giống như là mình bước vào một khu rừng tự nhiên với xung quanh là các loài động vật rất là đáng yêu và dễ dàng giao lưu. Với Vinh thì những trải nghiệm như thế này rất là đáng quay, vì nó là không chỉ đến Úc để chụp hình với kangaroo hay là koala, mà còn giúp mình hiểu hơn về cách người Úc họ bảo tồn thiên nhiên và động vật bản địa. Sinh nhật năm nay rất là đặc biệt với Vinh. Mở đầu là Vinh sẽ đi ra biển, có một cái buổi bình minh nhẹ nhàng, xong rồi ăn sáng, rồi Vinh đi gặp kangaroo. Chắc chắn sẽ là một trong những sinh nhật rất là đáng nhớ. Loại kangaroo mà màu nâu á, thông thường và phổ biến hơn, còn kangaroo mà màu trắng á, thì thường là sẽ khó sống sót hơn ở ngoài thiên nhiên, bởi vì cái màu sắc á, sẽ gây chú ý. Còn những cái loài mà màu nâu này nọ thì thường sẽ hòa nhập chung với lại những cái màu sắc của ngoài thiên nhiên thì dễ sinh tồn hơn. Còn cái loài trắng á, thì họ nói là khó sống sót hơn là loài nâu. Nhiều loại, nhiều màu khác nhau ha. Nãy mình thấy nâu, trắng, rồi bạn này hơi vàng vàng, rồi có bạn thì màu xám. Mà phù vậy con, giảm cân đi nha. Thương quá. Bây giờ mình sẽ đi vào gần hơn với các bạn koala và Vinh sẽ gặp bạn Elfie. Và đây là thức ăn của koala nè. Cái lá này giống như Vinh đã giải thích ở tập trước á, tập Brisbane thì koala sẽ ăn cái lá này, và do là cái chất ở trong cái lá này rất là khó tiêu, cho nên là koala sẽ một ngày ngủ 20 tiếng để có thể digest cái chất ở trong cái toxic của trong cái lá đó. Đó lý do tại sao mà ngủ nhiều như vậy. Và ở đây thì mình chỉ có thể đứng gần để xem thôi nha. Được ưu tiên hơn nữa thì mình sẽ được sờ vào phía cái lưng của koala thôi, chứ mình không có đụng vào phần đầu. Hôm nay là sinh nhật của Vinh, cho nên là Vinh được hưởng một phần quà là sẽ được đến gần và sờ koala. Đây là phần thưởng cho koala khi mà gọi là cũng là có trình diễn trong ngày hôm nay rồi đó. Lên hình. Cảm giác sợ vào lông cũng rất là mịn. Và địa điểm ăn trưa của Vinh ngày hôm nay là một nơi mà Vinh đã rất là trông đợi, Point Leo Estate. Đây là một trong những địa điểm rất là nổi tiếng ở Mornington Peninsula vì nó kết hợp nhiều thứ trong cùng một nơi. Có nhà hàng nè, winery, cellar door và sculpture park, tức là công viên điêu khắc ngoài trời. Điểm hay của Point Leo Estate là không gian rất là rộng và đẹp. Một bên là những vườn nho, một bên là cảnh biển.
Xa xa còn có thể nhìn về phía Phillip Island và Western Port. Point Leo Estate còn nổi tiếng vì có Sculpture Park với hơn 70 tác phẩm của các nghệ sĩ Úc và quốc tế. Nên sau bữa ăn, mọi người có thể dành thời gian để đi dạo trong khu vườn điêu khắc này. Mình thấy đây là địa điểm rất là hợp cho những ai thích ăn ngon nè, vừa có không gian nghệ thuật, vừa có cảnh đẹp để chụp hình. Không phải chỉ kiểu check-in rồi đi nha, mà là nơi mình có thể ở lâu hơn, đi chậm hơn và cảm nhận nhiều hơn. Trưa hôm nay là một buổi trưa rất là đặc biệt, sinh nhật, cho nên là cô Marie hôm nay là cổ chắc là đối xử với mình tốt hơn. Rất là đặc biệt ngày hôm nay. Kiểu như sáng giờ là mọi người xung quanh đều biết ngày sinh nhật, cho nên họ chúc mừng Vinh rất là nhiều, kể cả những người nhân viên ở đây nữa. Làm cho mình choáng ngợp. Chỗ này Vinh rất là thích. Bởi vì sao? Bởi vì ở đây có nhà hàng đẹp, có chỗ hầm Vườn Lan, và xung quanh là một cái khu gọi là sao ta, gallery ngoài trời á, có khoảng 70 cái sculpture để mình xem, giống như là Vinh đang đi vào một cái bảo tàng ngoài trời. Point Leo, đây là cái nhà hàng và cái địa điểm ở chỗ này. Và Vinh thấy cái đồ ăn ở đây rất là đặc biệt nha, cũng là những món cá, bò, gà, nhưng mà Vinh thấy là đặc biệt hơn bởi vì họ có cái nông trại riêng, một cái vườn riêng, kiểu như là trồng rau để phục vụ riêng cho nhà hàng. Phía sau lưng Vinh là có Laura, là nhà hàng 2 sao ở Úc, cũng tương đương với lại 2 sao Michelin. Hôm nay thì Vinh kêu thử bò nè, rồi một số món entry như caviar, bò wagyu, rồi king crab pasta. Có thể nói trong chuyến đi này, đây là một trong những nơi mà Vinh cảm thấy là mình thích nhất. Quên nói tới rượu nữa, ở đây là sản xuất rượu. Có rất là nhiều loại khác nhau, packaging cũng rất là đẹp. Đồ ăn bắt đầu lên rồi, nhìn rất là hấp dẫn nha. Đây là cheesecake và loại mặn. Ở đây bên có ceviche, các món cá sống. Đây là bánh thịt bò, ở trên có caviar. Và đây là phần mà Vinh rất là trông đợi, đó là pasta với lại cua king crab. Nhìn kiểu rất là fancy ha. Nhưng mà mọi người phải xem là mình ngồi ăn đây, xong cái view ngoài kia kìa, nhìn ra ocean. Wow. Birthday, my friend. Oh my god, thank you. Thank you. You have to help me. How do you say happy birthday in Vietnamese? Happy. Chúc mừng sinh nhật. Say that again with slow. Chúc mừng sinh nhật. Chúc mừng sinh nhật. You got it right. Done. Store that away for later. Happy birthday. My friends. Vậy là Vinh đã có một buổi trưa tuyệt vời với đầy đủ cả ẩm thực lẫn nghệ thuật. Và buổi chiều là phần reset lại năng lượng ở Peninsula Hot Spring. Và đây là khu suối khoáng nóng tự nhiên nổi tiếng nhất ở Bonington Peninsula. Peninsula Hot Spring có nhiều khu khác nhau ha. Khu Bathhouse là khu tắm chung nè. Và có hơn 50 trải nghiệm lấy cảm hứng từ nhiều nơi trên thế giới. Hồ khoáng nóng nè, hồ lạnh, sauna, Turkish Hammam, rồi Ice Cave và đặc biệt là Hilltop Pool. Hồ nằm trên cao nhất với view 360 độ nhìn ra toàn vùng. Còn hôm nay thì lịch trình của Vinh là trải nghiệm ở Spa Tripping Center. Đây là khu yên tĩnh và riêng tư hơn dành cho người lớn. Ở đây thì không khí nhẹ nhàng hơn, tập trung nhiều và thư giãn. Một vài tips nhỏ dành cho các bạn nếu đến Peninsula Hot Spring thì mình nhớ là mang đồ bơi và dép chống nước nha. Ở đây thì mình sẽ di chuyển nhiều giữa những hồ với nhau và những cái khu tắm khác nhau, cho nên mình nhớ là mặc đồ thoải mái, dễ thay nè, dễ đi lại, sẽ tiện hơn rất là nhiều. Tôi nghĩ đây là một trong những hoạt động mà ai cũng thích hết, già trẻ lớn bé, bởi vì mình đi du lịch rồi nhiều khi cơ thể mình cũng mỏi mệt, thì đi tắm suối khoáng là một trong những cái điều rất là lý tưởng nè. Mình đến chỗ này mình mê luôn, cái khu spa này rất là rộng và có rất là nhiều hoạt động, có khu relax, có khu để mình nghỉ lại qua đêm, và có rất là nhiều những cái hồ, suối để mà mình tắm và tận hưởng ở đó. Bây giờ thì Vinh sẽ get ready trước, Vinh đi vô thay đồ và đi có một cái little tour vòng khu này để xem coi là mình sẽ thích chỗ nào, rồi mình sẽ tắm ở khu vực đó. Các bạn mà thích massage rồi những cái tinh dầu ở đây cũng có đầy đủ mọi thứ ha. Ok, và đây là một cái chỗ wellness và một cái chỗ để mọi người thật sự là thư giãn. Vinh thì hôm nay không có muốn quay chỗ này nhiều quá bởi vì sợ là phiền những cái người khách xung quanh đó, họ cũng đang muốn có thời gian riêng để tận hưởng.
Vinh nghĩ đến đây là mọi người cũng có thể dành cả ngày hoặc là 2 ngày. Ở đây họ có luôn khách sạn nghỉ thì giá cũng sẽ từ 600 đô một đêm ở những cái khu camping. Có rất là nhiều những cái hồ nhỏ xung quanh và nhiệt độ thì cũng khác nhau. Và có luôn cái kiểu là Ice Challenge, tức là họ tắm nước nóng xong thì họ sẽ nhảy vào thùng đá. Cũng có cái đó, hoặc là những cái spa treatment, massage, đầy đủ các thể loại hết. Và cái điều mà Vinh thích đó là cái khu này trước đây thì rất là hoang sơ, nhưng mà chủ đầu tư thì họ đã tận dụng cái nguồn nước nóng này là một cái điểm đến du lịch cho mọi người. Và những cái cây đây là họ đều tự trồng lên, tạo thành một cái khu nghỉ, một cái khu resort mà Vinh nghĩ vô cùng lý tưởng. Cũng là ngày cuối cùng rồi và thiệt sự là lần này đi á, với người bản xứ của Úc thì Vinh đã có những cái trải nghiệm hoàn toàn là khác biệt rồi. Nhưng mọi người thấy là Vinh cũng đã làm vlog về Melbourne cũng mấy lần rồi, nhưng mà lần này toàn là những cái trải nghiệm mà Vinh chưa bao giờ được trải nghiệm hết. Vinh cảm thấy rất là vui vì mình được biết thêm nhiều điều mới. Và khi mà đến cái vùng Mornington này á, với lại hôm qua là Vinh đi Phillip Island, thì trên đường đi thì Vinh nghĩ là một trong những cái văn hóa rất là quan trọng và người Úc họ rất thích, đó là những cái dịp quan trọng như sinh nhật hay là kỷ niệm gì đó đặc biệt thì họ sẽ đi đến những cái vineyard, những cái nơi mà có trồng nho nè, rồi là sản xuất rượu vang tại chỗ. Khung cảnh vừa đẹp, nhà hàng vừa sang, vừa ngon, vừa sang trọng và cũng có khu nghỉ cho mình luôn nữa. Thì mỗi một khu, mỗi một cái vineyard thì sẽ có một cái phong cách khác nhau. Như hôm nay Vinh đi đến Jackalope thì là phong cách hiện đại, kiểu rất là tối giản, làm tường sơn màu đen hết. Ở bên cạnh đó thì có những cái vật trang trí màu sắc nè và những cái touch nó rất là nghệ thuật. Rượu thì mình cứ thử, rồi mình thích loại nào thì mình kêu họ sẽ cho mình thử các loại. Đa số thì họ đều là những hầm rượu vang sản xuất riêng hết, cho nên mỗi nơi là một phong cách khác nhau. Cứ lần này mình đi chỗ này, lần sau mình lại đi chỗ khác, tùy theo cái sở thích của mình. Giống như là mình đi hotel hay là resort khác nhau á, mỗi nơi sẽ là một phong cách và mình đến đều có những cái thay đổi, những cái trải nghiệm khác nhau hết để cho mình thưởng thức. Đồ ăn ngày hôm nay nè, đó lại là một cái phong cách khác, bởi vì anh chef ở đây có gốc là người châu Á, cho nên là có thêm những cái sự ảnh hưởng của đồ ăn châu Á vào trong cái đồ Tây. Đây là món cua lột với cái sauce cay này mình nghĩ. Bên này là waffle với lại trứng cá hồi. Wow, đây là món lần đầu tiên mình thử. Affogato thì quen rồi, kem với cà phê, nhưng mà hôm nay là có chế thêm rượu nữa. Hazelnut. Wow. Đây là món dessert của Vinh ngày hôm nay. Quá xịn, có cà phê, có rượu chung với nhau. Affogato, mọi người nếu có dịp đến đây thử cái món này nha. Siêu ngon luôn, cà phê xong rồi mình đổ thêm rượu nữa. Và đây là điểm cuối cùng của Vinh trong chuyến đi đến Úc lần này, và đặc biệt là tiểu bang Victoria với thành phố Melbourne và những vùng lân cận. Mọi người có nhận ra đây là đâu không? Đây là một trong những địa điểm check-in nổi tiếng nhất bên cạnh Melbourne, chỉ cách Melbourne khoảng gần nửa giờ đồng hồ thôi. Ở đây nổi tiếng với những cái nhà ngay ngoài biển, những cái nhà hộp như thế này đầy đủ màu sắc. Rất là đông du khách đến đây để chụp hình, và hôm nay thì rất là tiếc, cái thời tiết nó không ủng hộ lắm. Vinh ra biển lúc này gió khá là nhiều và cũng khá là lạnh. Nhưng mà không sao, mình tourist mà, lúc nào mình cũng phải check-in những cái địa điểm đặc biệt, nổi tiếng, iconic nhất. Lần này thì Vinh quay lại đây là lần thứ 2 rồi, cảm giác như là lần trước vẫn rất là thích những ngôi nhà màu sắc này. Một căn nhà ở đây nha các bạn, bán ít nhất khoảng là 300.000 đô Úc. Những cái này là họ bán á, cái chỗ này là kiểu như phòng thay đồ, rồi lưu trữ những cái đồ như lướt sóng này nọ ở đây. Vinh nghe nói những cái nhà này là có ở đây cả 100 năm rồi đó.
Đây các bạn thấy hôm nay là ngày gió và thời tiết cũng hơi u ám nhưng mà rất là đông mọi người đến đây check in thấy không? Chụp hình. Và đó là hành trình của Vinh lần này ở tại Melbourne, Australia. Hy vọng là mọi người sẽ có thêm rất là nhiều thông tin. Không chỉ là Melbourne và những cái thành phố lân cận Melbourne nữa, có rất là nhiều chỗ để mình đi và tham quan ha. Và lời cảm ơn to bự nhất Vinh muốn gửi đến Vietnam Airlines và Visit Victoria. Và người bạn của Vinh ngày hôm nay, Marie, thank you so much. Thank you for everything. Thank you. It's been a great journey with you. It's been great. It's been fabulous. You have something to say to the audience? Xin chào. Xin chào Vietnam. Come to Melbourne and Australia. Yeah. See ya. Bye.